Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn một cái món bánh niếp nhân mặn nha. Bánh niếp mềm dẻo nè, kết hợp với nhân thịt mặn và đậu xanh, béo béo bùi bùi, ăn 2-3 ngày cũng ngon luôn á. Thèm bánh ít thì mình làm kiểu này nha, còn ngon hơn bánh ít trần. Mà dễ lại ăn được lâu thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng củ khoai tây hơi lớn một chút nha. Các bạn gọt ra từng khúc nhỏ nhỏ vậy nè, mình cho lên trên bếp mình nấu đi, nó sẽ nhanh. Và mình dùng luôn cái phần nước này, vậy là nó chín rồi đó. Sẽ cho hết phần khoai tây đã nấu chín vào trong thau lớn để một chút mình trộn bột luôn ha. Các bạn sẽ tán ra cho nó nhuyễn nè. Khoai tây này thì nó có tinh bột kết hợp với bột nếp, sẽ giúp cho bánh của mình nó mềm dẻo, để qua 2-3 ngày ăn vẫn ngon. Hoặc là khoai lang cũng được luôn. Tiếp theo là mình có 400g bột nếp ha, mình dùng loại bột nếp Thái. Thêm muỗng cà phê muối. Dầu ăn thì chút mình dùng mình cứ cho vô. Rồi cho hết 400g bột vào trong cái khoai tây. Thêm muối vô luôn cho bánh đậm đà nè. Nước thì mình dùng cái nước luộc khoai tây luôn, trộn sơ lên cái nha. Cái phần nước luộc khoai tây thì mình cho vào trong bột nó phải ấm ấm. Mình dùng từ 350 cho đến 400ml. Ở đây là 400 nè, nhưng mà cứ cho vô từ từ, đừng có cho hết một lần. Có thể là cái độ hút nước của bột nó sẽ ít á. Cứ cho vô các bạn bóp nó ra. Nước còn ấm thì bột của mình nó sẽ nhanh nở hơn ha. Còn các bạn để nước nguội thì cũng được, nhưng mà bột nó khó nở và nó lâu. Cứ cho vô cái mình bóp mình nhồi. Chút xíu nữa mình sẽ nhồi cho nó quyện lại một khối bột. Mình làm cái phần bột này nó phải hơi mềm tay thì bánh ra nó mới mềm dẻo. Các bạn nhồi mình thấy nó mềm vậy nè. Khi mà để bột nghỉ nó còn nở ra nữa đó. Đối với cái bột đóng gói này thì bánh nó dễ khô. Nó sẽ cứng hơn so với bột xay, cho nên là mình cứ làm hơi mềm tay một chút. Rồi để qua một bên đi ha. Phần nhân thì mình có một cái củ sắn nhỏ nhỏ thôi. Không lớn quá là nó dư. Nửa cái củ hành tây. Một khúc cà rốt vậy nè, để cho vào cho nó có màu đẹp và nó ngọt. Vài cái cọng hành lá nữa. Thịt xay mình dùng khoảng 200g nha, thịt nạc vai xay ra. 100g đậu xanh khô cái mình ngâm mềm trước, sau đó nấu lên cho nó chín mềm. Sắc cái củ cà rốt này ra lát. Sắc lát mỏng, các bạn sắc hạt lựu lại. Củ sắn cũng vậy luôn, mình cũng sắc lát mỏng, sau đó thì mình sắc lại hạt lựu. Hành tây mình dùng nửa củ, nếu mà các bạn không dùng hành tây thì mình thay bằng tỏi và hành tím băm ha. Thì hai loại kết hợp nó mới thơm. Rồi bây giờ bắt cái chảo, khoảng 2 muỗng canh dầu mình phi thơm cái phần hành tây trước nha. Cho nó dậy mùi thì mình cho tiếp phần thịt vô. Thịt xay thì mình dùng cái loại thịt nạc dăm xay nó mới ngon. Nó mềm Cho tiếp cà rốt và củ sắn vô luôn nè. Hai loại này là mình sắc cùng nhau nó đều thì nó chín cũng được. Cho tiếp cái phần đậu xanh vô. Đậu xanh nó nấu hơi khô một chút. Ở đây là mình nấu nó khô nè, thì vô phần nhân nó không có bị chảy nước. Còn các bạn nấu mà ướt hơi nhão là nó chảy nước nhân nha. Mình nêm muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường. Cuối cùng là một ít tiêu xay nữa cho nó thơm. Rồi xào đều lên ha. Để lửa lớn đi cho nhân nó không có bị ra nước. Mình xào một chút nó quyện lại nó khô ráo và nó dẻo vậy nè. Cho tiếp phần hành lá mình sắc nhỏ nhỏ vô để xào cùng. Vậy là được rồi đó, các bạn tắt bếp đi. Bánh của mình chút mình còn hấp nữa nên là nhân nó cũng chín thêm. Đừng có xào nhiều quá, nó mất cái độ giòn của củ. Quay trở lại phần bột, mình thêm dầu ăn vô nha. Bột nếp là phải có dầu ăn, không có dầu ăn là nó sẽ bị dính dữ lắm Bột của mình rất là mềm. Nhồi vô cái tay cảm nhận cái độ mềm dẻo là bánh của mình nó mới ngon ha. Còn các bạn làm mà nó hơi cứng là khi bánh để nguội nó sẽ rất là cứng, ăn không ngon đâu. Mình dùng miếng lá chuối, lá này mình đã phơi rồi rồi các bạn lau chùi hai mặt lá cho sạch, quét sơn lớp dầu. Rồi cái mình lấy cái phần bột nè,
không có cần phải vo viên gì hết á. Làm kiểu này đi bảo đảm nhanh siêu. Làm kiểu này rất là nhanh mà cũng gọn gàng nữa. Múc một muỗng nhân cho vào giữa. Cái bánh mình làm tùy theo nha, cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân. Các bạn túm phần bột cho nó đều lại. Và nhớ là phải quét dầu nha, không thôi là một chút nữa mình hấp xong cái bánh nó dính dữ lắm á. Cái cuộn nó lại như nè. Một miếng lá bề ngang á, mình xé là khoảng 22 nha, 22 cm á, cho nó rộng. Cái túm 2 cái đầu lá cho nó sát sát á. Vậy là xong một cái bánh này, vừa gọn mà vừa đẹp nữa nè. Làm tiếp ha. Các bạn cũng làm tương tự vậy đó, nhớ là lá mình phải phơi nắng hoặc là mình trụng qua nước nóng, không thôi là nó dễ bị rách lắm á. Mình làm xong hết rồi nè các bạn. Bắt cái nồi nước sôi để mình hấp bánh thôi à. Sẽ sắp vô. Bánh mình làm kiểu này là nó vừa ăn nè, không có lớn quá đâu. Hấp ở mức lửa trung bình 20 phút nha. Sau 20 phút là bánh nó chín nè. Tại vì bánh nhỏ gọn à. Thơm cái mùi lá chuối, nực nồng luôn. Bánh truyền thống là khi mà hấp xong các bạn sẽ có được cái mùi thơm lá chuối. Gấp ra mình sẽ chờ cho bánh nguội một chút nha. Bánh mà nó nguội bớt á, thì mình tháo ra ăn nó mới ngon. Còn nóng á, là bột nó sẽ hơi mềm. Bột nếp á, thì phải để nguội nguội một chút, nó dẻo. Và cái cách pha bột này là các bạn để 2-3 ngày ăn nó cũng không cứng đâu. Bánh nó mềm lắm. Mình để nguội rồi nè, mà các bạn thấy phần bột nó mềm ha. Ở bên trong á, là nhân thịt và đậu xanh nữa, nó bùi bùi. Ăn cái này còn ngon hơn các bạn ăn bánh ít trần nữa đó. Mà có lá chuối nó còn thơm và gọn gàng hơn. Mỗi khi ăn mình chỉ cần lấy ăn, nó rất là tiện. Ăn không vậy là đã ngon lắm rồi, không có cần phải thêm nước mắm gì đâu. Nhưng mà muốn cho nó ngon hơn và chống ngán thì các bạn cũng có thể thêm một ít rau sống, rau thơm á, dưa leo rồi cái chan nước mắm lên. Ăn chắc no bụng luôn á. Khỏi cần ăn cơm luôn. Bột rất là dẻo các bạn nha. Ăn hấp dẫn dữ lắm. Gia vị mình nêm vào trong nhân á, nó vừa ăn vào nó bùi bùi. Phần củ á, thì nó ngọt nữa. Còn cái bánh vậy nè, các bạn cứ để yên ở trong lá nha. Mình để 2-3 ngày ăn vẫn ngon, chứ đừng có tháo ra. Tháo ra là mình để nó sẽ dễ bị khô lớp mặt lắm á. Và đến đây á, thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.